Chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mời các bạn cùng mình vào bếp làm món tôm chiên xù quen thuộc nhưng với nguyên liệu mới nha. Tôm có lớp vỏ xù và giòn lâu, đẹp mắt, ngon và dễ ăn, phù hợp với những bữa tiệc và cả bữa ăn thường ngày nữa. Người lớn và trẻ nhỏ đều thích. Chỉ với nguyên liệu dễ tìm, thời gian thực hiện nhanh chóng, bạn sẽ có ngay món tôm chiên xù vừa quen vừa lạ để chiêu đãi cả nhà rồi. Nào chúng ta cùng thực hiện ngay nha. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần có ở đây. Đầu tiên mình sẽ sơ chế phần tôm này ha. Tôm này mình đã rửa sạch rồi. Các bạn lưu ý với những món tôm lăn bột chiên, mình nên chọn những con tôm lớn một chút để thành phẩm nhìn sẽ đẹp mắt hơn. Ăn thịt tôm cũng giòn hơn nữa nha. Mình dùng tôm này đã bỏ đầu rồi. Mình chỉ cần lột vỏ ra. Lưu ý là nhớ giữ lại phần đuôi tôm cho đẹp nha các bạn. Sau đó là mình dùng một cây xiên nhọn để lấy chỉ lưng ra. Dùng mũi nhọn xiên vào giữa lưng tôm như vậy. Sau đó nhẹ nhàng kéo nó ra. Nếu bị đứt thì mình tiếp tục làm với đốt dưới nha các bạn. Mình lấy chỉ lưng và cả chỉ bụng luôn nếu có ha. Sau khi đã sơ chế xong thì mình cho tôm vào tô để ướp luôn nha. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều lên. Mình ướp vào đây thêm nửa muỗng cà phê bột tỏi cho thơm nha. Nếu không có bột tỏi, các bạn thay thế bằng tỏi tươi băm nhỏ cũng được ha. Và để ướp 10 đến 15 phút là được ha. Trong lúc chờ tôm thấm gia vị thì mình trộn bột để áo tôm ha. Mình dùng 100g bột mì, 30g bột bắp và cho thêm 120ml nước khoáng có ga hay còn gọi là nước soda vào. Khuấy đều hỗn hợp. Nước soda giúp bột giòn xốp hơn. Các bạn có thể thay thế bằng nước lọc cũng được, không ảnh hưởng đến chất lượng thành phẩm quá nhiều đâu. Cuối cùng đập thêm vào một quả trứng. Mình đập trứng cho vào chén, khuấy đều. Sau đó lọc qua rây. Trộn đều hỗn hợp lên. Trộn sao cho bột lỏng như thế này, không quá đặc cũng không quá lỏng nhé các bạn. Và để khoảng 15 phút cho bột nghỉ. Trong lúc đó mình chuẩn bị các nguyên liệu để chiên tôm ha. Cho cốm dạt này ra một cái đĩa để lát nữa mình sẽ lăn tôm. Chúng ta nên dùng một cái nồi sâu để chiên cho dễ nha. Cho dầu vào nhiều một chút, chút nữa chiên sẽ nhanh chóng và dễ dàng hơn đó các bạn. Tôm nó cũng sẽ phồng và giòn đều. Bật bếp cho dầu nóng, canh dầu nóng đủ nhiệt độ nha. Bằng cách là mình dùng đầu đũa nhúng vào, thấy dầu sôi xung quanh đũa là được. Hoặc các bạn có thể cho một chút bột vào dầu, thấy bột ngay lập tức nó sủi lên là dầu đã đạt độ nóng rồi đó. Khi dầu được rồi thì mình hạ lửa xuống mức trung bình và mình bắt đầu chiên ha. Khi lấy tôm thì mình cầm ở phần đuôi tôm, nhúng vào hỗn hợp đã chuẩn bị. Sau đó cho qua đĩa cốm rồi mình lăn đều, rắc cốm lên tôm. Dùng tay phủ đều và ấn nhẹ bên ngoài để cho cốm dính vào tôm. Rồi nhanh tay cho ngay tôm vào nồi dầu nóng để chiên nè. Wow, cốm bắt đầu nở phồng lên rồi. Đẹp quá này các bạn. Mình trỡ tôm và chiên cho đến khi nào cốm nó phồng lên đều và có màu vàng giòn nhẹ như vậy là được rồi. Mình vớt ra ha. Tôm cũng vừa chín tới rồi đó các bạn. Lưu ý là phải chiên ở nhiệt độ đủ nóng thì cốm nó mới phồng và không bị chai nha các bạn. Tiếp tục lặp lại các bước áo bột và chiên phần tôm còn lại cho tới khi hết nha.
con tôm nó xù lên gấp đôi, uống nu rồi nè các bạn. Vớt con tôm cuối cùng ra luôn nè. Bây giờ mình trình bày ra đĩa và cùng thưởng thức thôi. Các bạn thấy có dễ thương không nè? Nhìn những con tôm lăn cốm xù lên màu vàng xanh đẹp mắt chưa? Mình thử nha, mời các bạn. Món này mình chấm cùng sốt mayonnaise béo béo, thêm một chút tương ớt cay cay, rất là hợp luôn đó nha. Vỏ cốm bên ngoài phồng lên, không bị ngấm dầu đâu nha, lại rất giòn. Ăn kèm với thịt tôm săn chắc ngon lắm đó các bạn. Người lớn và đặc biệt là các bạn nhỏ cũng sẽ rất thích đó nha. Tôm đã được ướp gia vị thấm đều, không cần chấm cùng nước chấm cũng vừa ăn đó các bạn. Chúc các bạn thành công với món tôm chiên cốm này nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích những clip hướng dẫn nấu ăn của mình, đừng quên cho mình một like và nhấn vào nút đăng ký, chia sẻ với bạn bè cùng xem nha. Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobabình dương.com để nhận những công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo nha.